Hello, chào mừng mọi người đã quay trở lại với Action A, lại là mình Alice đây. Và trước khi bắt đầu video của ngày hôm nay thì Alice xin điểm lại một số tin nổi bật của tựa game Cyborg, một tựa game đang cực kỳ hot trong tuần vừa qua nha. Điều đầu tiên mà chúng ta phải nói tới đó chính là về lượng user của game. Chỉ mới 3 ngày sau khi ra mắt thôi nhưng mà game đã có được lượng user lên đến hơn 9.000 người chơi. Và có một điều mà chúng ta không thể nào không nói tới đó chính là về giá của những con Cyblock, chính là những cái NFT của Cyborg đó, thì nó đã tăng hơn rất là nhiều lần rồi. Có thể nói là gấp 3, gấp 4 và bây giờ một pack của Cyborg nó đã có giá lên đến hơn 600 đô cho một pack. Thì mọi người có thể thấy được là giá của nó đang rất là high và đang rất là FOMO rồi đúng không? Và mặc dù là game chưa cho ra đồng token của nó, đó là đồng CBT hay là CYP, nhưng mà Alice dự đoán là giá của hai đồng token này cũng rất là tiềm năng luôn. Cho nên là những bạn nào vẫn chưa tham gia tựa game này vì không có vốn á, thì mọi người hãy xem tiếp video này của Alice nha. Vì trong video ngày hôm nay Alice sẽ hướng dẫn cho mọi người cách tham gia vào game Cyborg nhưng mà cũng không phải bỏ vốn ra nha. Let's go! Ok, khi mà nói đến việc tham gia vào một tựa game play to earn nhưng mà lại không muốn bỏ vốn ra ngay từ ban đầu á, thì chắc chắn là các bạn sẽ nghĩ đến việc là tham gia vào một cái scholarship của một guild nào đó đúng không? Thì Cyborg cũng sẽ không ngoại lệ luôn. Nhưng mà Cyborg có một cơ chế rất là hay luôn, gọi là Cyloan. Thì đây là một cái cơ chế sẽ giúp cho những người nào mà sở hữu NFT nhưng mà lại không có thời gian chơi, hoặc là cái số lượng NFT của họ không đủ lớn để mà vận hành ở một cái guild á, thì họ vẫn có thể cho thuê những cái con Cyblock, tức là những cái NFT của họ, và kiếm lợi nhuận về. Còn đối với những cái guild lớn nhỏ thì Cyloan sẽ giúp cho những guild đó vận hành quản lý scholar của mình một cách tốt hơn và tối ưu hơn. Còn đối với những bạn nào mà không có vốn để mà chơi á, thì các bạn có thể đi lên cái marketplace của Cyborg để mà các bạn dùng Cyloan để mà thuê những cái con Cyblock về và các bạn chơi. Hoặc là các bạn cũng có thể tham gia vào những cái chương trình scholarship của các guild luôn. Thì dù là cách nào đi chăng nữa thì một người muốn chơi Cyborg, trước tiên là các bạn cũng cần phải có một cái tài khoản để mà log in vào game trước đã. Chính vì vậy là ngay bây giờ thì Alice sẽ hướng dẫn cho các bạn cách tạo một cái tài khoản Cyborg như thế nào luôn nha. Rồi, để mà bắt đầu tạo một cái tài khoản Cyborg đó thì các bạn cần chuẩn bị cho Alice hai thứ. Thứ nhất đó chính là một cái tài khoản ví MetaMask. Thứ hai đó là một cái tài khoản email mà các bạn chưa liên kết với ví MetaMask trên Cyborg bao giờ. Và đầu tiên sẽ là cách tạo ví MetaMask như thế nào nha. Đầu tiên các bạn hãy truy cập vào website metamask.io. Click chọn Download, chọn Install MetaMask for Chrome và chọn thêm tiện ích và chọn Add Extension và đợi nó download xuống. Sau khi download xong, nó sẽ hiển thị một cái hình con cáo ở ngay góc bên phải phía trên này và nó sẽ direct bạn qua một cái trang web của MetaMask. Bạn chọn bắt đầu. Nếu như bạn đã có seed phrase thì bạn hãy chọn vào nhập ví, còn nếu như là bạn là newbie chưa có ví thì hãy chọn thiết lập một ví mới, chọn tạo ví. Đọc kỹ các điều khoản và chọn tôi đồng ý. Tạo mật khẩu cho ví thì bạn hãy nhập 2 lần mật khẩu và xác nhận nha. Tiếp theo nó sẽ có một đoạn video giải thích về Secret Backup Phrase hay còn gọi là seed phrase. Thì seed phrase là một chuỗi từ 12 đến 24 từ tiếng Anh đơn giản như là Army, Energy, vân vân, được tạo bởi ví tiền điện tử để cung cấp cho bạn quyền truy cập vào tiền điện tử được liên kết với cái ví đó. Mọi người nhớ là lưu lại cái seed phrase này và bảo mật tuyệt đối, không được cho bất kỳ ai biết hết, kể cả người thân, bạn bè hay là người yêu của bạn luôn. Bạn có thể ghi ra một cuốn sổ riêng hoặc là viết vào một cái tờ giấy xong rồi bỏ vào tủ lạnh chẳng hạn. Tiếp theo bạn nhấp vào cái biểu tượng khóa để hiển thị cái seed phrase của bạn ha. Và bạn sẽ copy cái seed phrase này ra một cái ghi chú. Rồi bạn bấm bước tiếp theo. Thì nó sẽ yêu cầu bạn là nhập lại cái thứ tự của cái seed phrase đó. Thì bạn sẽ nhìn vào cái ghi chú và nhập lại y chang cái thứ tự đó luôn. Sau khi mà đã nhập xong thì bạn hãy bấm vào xác nhận. Bạn bấm vào đồng ý và đi đến giao diện ví. Ok, thì ở cái góc trình duyệt, cái phần gắn app lên trình duyệt á, các bạn hãy click vào để mà pin nó lên nha. Còn đây là giao diện ví MetaMask của bạn. Account là địa chỉ ví MetaMask của bạn. Không ETH là hiển thị số dư. Buy là tính năng mua token. Send là tính năng gửi token đến ví khác. Swap là tính năng hoán đổi token. Assets là một hiển thị tài sản của bạn. Activities là các hoạt động lịch sử nạp rút của ví. Chỗ này có một các bạn cần lưu ý, đó là các bạn có thể tạo nhiều account và mỗi một cái account nó sẽ có một cái private key riêng, còn gọi là khóa bí mật. Thì đó là một cái định dạng chuỗi ký tự bao gồm cả số và cả chữ cái, dùng để kết nối với tài khoản ví lưu trữ coin hoặc là token của bạn. Trong trường hợp mà bạn bị mất ví, mất cả seed phrase mà bạn vẫn còn giữ được cái private key thì bạn vẫn có thể tạo một cái ví mới và import cái account cũ vào bằng cách là nhập cái private key của account đó vào ha. Rồi sau khi đã có tài khoản ví MetaMask và mail thì các bạn hãy vào trang chủ của Cyborg, chọn Sign Up, chọn Login MetaMask, chọn một cái ví mà bạn muốn liên kết, sau đó chọn tiếp theo và chọn kết nối.
Rồi bây giờ bạn sẽ nhập email mà bạn chưa từng liên kết với ví MetaMask trên Sibon bao giờ nha. Rồi nhập một cái password thì các bạn nhớ là password phải dài 8 ký tự, có ít nhất một ký tự viết hoa, một ký tự viết thường và có ít nhất là một chữ số nha. Nhập lại password một lần nữa và chọn sign up. Ký vào cái chỗ này nha. Rồi đợi một chút nó hiện ra cái màu xanh lá này là tức là đã đăng ký thành công. Nhưng chưa, các bạn còn phải vào email để mà verify nó một lần nữa nha. Rồi chọn vào chỗ verify email này. Rồi nó hiện lên như thế này là đã đăng ký thành công tài khoản rồi nha. Tiếp theo bạn hãy quay lại trang chủ của Sibon và chọn download, chọn Windows nếu như bạn chơi game trên PC nha. Đợi nó tải xong cái bản này và bạn bấm vào để cho nó cài đặt. Chọn Next, Next, Next. Create một cái shortcut ở trên desktop cho nó dễ chơi ha. Rồi đợi nó cài đặt một chút xíu. Sau đó bấm Finish. Rồi vậy là xong, bây giờ chúng ta sẽ vào game nhé. Rồi đây là giao diện của game thì các bạn hãy đăng nhập vào cái tài khoản lúc nãy mà các bạn đăng ký ở trên trang chủ của Sibon nha. Login. Ta-da, vậy là chúng ta đã đăng nhập được vào game rồi ha. Còn đối với những bạn nào muốn chơi game trên điện thoại Android thì các bạn hãy vào mục Chrome trên điện thoại của mình, search trang chủ của Sibon và sau đó chọn download ở chỗ Android nha. Rồi như các bạn đã thấy ở đây thì Sibon của chúng ta là một phần mềm không phải là ở trên CH Play cho nên nó không tự cài đặt được mà các bạn cần phải có một cái phần mềm nữa gọi là APK. Thì các bạn lên Chrome search APK download là nó sẽ ra rất là nhiều trang web luôn. Các bạn cứ chọn một trang web và download APK về nhé. Sau khi đã tải xong hai cái thì các bạn hãy vào phần file, tìm ra hai cái file đó và cài đặt từng cái. Đầu tiên là hãy cài đặt APK trước. Xong rồi sau đó hãy cài đặt tới Sibon nha. Rồi sau khi đã cài đặt xong cả hai thì các bạn hãy vào Sibon và chơi bình thường thôi. Nhưng mà có một gì đó kỳ kỳ đúng không ta? Vào game xong rồi nhưng mà Sideblock đâu mà chơi? Xem tiếp nha. Để mà có thể sở hữu được những con Sideblock để có thể bắt đầu chơi game thì các bạn sẽ có hai cách. Một là các bạn mua, hai là các bạn thuê. Thì dù cách nào đi chăng nữa các bạn cũng sẽ cần phải đi lên Marketplace của Sibon để mà thực hiện những cái thao tác đó. Thì Sibon có Marketplace là app.sibon.com. Rồi, bạn nào mà muốn mua Sideblock các bạn hãy vào Marketplace đây. Đó, sẽ có rất là nhiều loại Sideblock cho các bạn tha hồ lựa chọn luôn. Nó có phân theo class nè, theo trade nè và theo cả skill nữa. Hoặc là các bạn cũng có thể lọc nó là từ giá thấp nhất cho tới cao nhất hoặc là từ cao nhất tới thấp nhất ha. Nhưng mà đối với mình á, những bạn nào đã thực sự hiểu về game, thực sự hiểu về những con Sideblock này, về class, về trade các thứ, nó phối hợp với nhau như thế nào cho ăn ý và phù hợp với lại chiến thuật của bạn á, thì bạn hẳn lựa và mua những con Sideblock như thế này. Còn nếu như bạn nào là newbie chưa hiểu thực sự về game, về những cái trade của con Sideblock để mà phối hợp với nhau á, thì các bạn nên mua pack của nó. Đây, những cái pack như thế này và các bạn mua về mở ra ngẫu nhiên sẽ được nhận một con Sideblock ha. Thì đối với mình á, những bạn newbie các bạn nên mua box là box common thôi nha. Tại vì nó có giá là thấp nhất nhưng mà nó vẫn có tỷ lệ mở ra được những con có class cao và trade đặc biệt luôn ha. Nhưng mà như các bạn thấy nha, giá thấp nhất của một box bây giờ đã là 619 đô rồi. Thì mua 3 box có phải là nó sẽ gần đến 2.000 đô luôn không? Còn nếu mà các bạn mua trực tiếp á, thì giá rẻ nhất cho một đội hình nó cũng sẽ rơi vào tầm khoảng 1.000 đô. Thì mình thấy giá nó khá là chua luôn á, rất là chua. Cho nên là vẫn còn một cách nữa để cho các bạn có thể chơi game mà không cần phải bỏ vốn luôn. Đó chính là các bạn sẽ sử dụng side loan. Đó chính là đi thuê những con Sideblock này ha. Rồi các bạn sẽ vào đâu? Các bạn sẽ vào cái profile này, vào cái side loan. Rồi các bạn sẽ vào cái side loan market. Rồi đây là những cái mục free for all này á, thì nó sẽ hiện lên những cái con Sideblock mà người ta treo cho bạn mà kiểu như là treo free á, ai muốn thuê thì thuê. Nhưng mà thường thì sẽ không có những cái kiểu trên trời rơi xuống như vậy nhiều á, tại vì hiện tại thì Sideblock cũng khá là hiếm á, cho nên là cũng chưa có dư nhiều để mà cho chúng ta chơi như vậy. Thì ở đây nó có một cái mục là whitelist nữa. Thì trong đây nó sẽ hiển thị những con Sideblock mà chỉ có một mình bạn mới có thể thuê được thôi. Và đây là một cái chức năng hỗ trợ cho các guild rất là nhiều trong việc quản lý scholar ha. Rồi bây giờ mình sẽ bấm vào borrow, confirm để mà thuê, để mà gọi là lấy cái con Sideblock đó về mà mình chơi ha. Đó, nó hiện lên màu xanh như thế này là mình đã thành công rồi. Rồi tiếp tục với hai con còn lại.
Rồi sau khi xong thì bạn sẽ vào mục Borrowing để kiểm tra lại 3 con mà mình vừa thuê nhé. Ok, vậy là bây giờ mọi người đã có thể chơi game Cyber mà không cần phải bỏ vốn ra rồi đó. Hy vọng là mọi người sẽ có được những trải nghiệm chơi game thật là tốt, thật là vui nha. Và nếu như mọi người cảm thấy video này hay, video này hấp dẫn thì đừng quên cho Alice cũng như là đội ngũ của H&A một like và một subscribe để tụi mình có thêm nhiều động lực ra những video tiếp theo chất lượng hơn nữa nha. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Bye bye!